Vâng, vừa rồi là một làn điệu rất là quen thuộc mà chúng ta ai cũng đã đều được nghe một lần trên TV. Đó chính là bài chèo cổ có tên gọi là Tứ Quý. Trong thời gian vừa rồi thì có rất nhiều các bác, các cô, các những người hâm mộ đàn nhị có yêu cầu mình làm bài này, thì hôm nay mình xin được làm bài này. Bài này cũng ngắn và cũng dễ thôi. Bài này các bạn sẽ đánh trên đàn nhị độc tấu dây sòn rế thì nó sẽ hợp nhất. Nó sẽ ra cái màu của bài này nhất. Rồi, bắt đầu câu 1 của nó là rê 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 fa son fa rê đô rê. Rê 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 fa son fa rê đô rê. Câu 2. Fa son rê fa son fa rê đô la đô son. Đọc lại. Fa son rê fa son fa rê đô la đô son. Mình đánh câu 1. Đánh lại. Câu tiếp theo. Do re đô la son fa re fa son. Do la son fa re fa son. Đánh lại. Tiếp theo. Fa son la do re đô la son fa re fa son. Đọc lại. Fa son la do re đô la son fa re fa son. Đánh lại. Tiếp theo. Fa fa son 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 fa re fa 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 son son la đô son re đô fa son là fa re. Mình phải đọc một cái câu hẳn một câu dài dài như thế để các bạn dễ hình dung cái giai điệu của nó. Fa fa son son fa re fa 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 son son la đô son re đô fa son là fa re. Tiếp theo. Do re đô la son fa re fa son. Do re đô la son fa re fa son.
câu cuối cùng. Fa son la do re do la son fa re fa son. Đọc lại. Fa son la do re do la do la son fa re fa son. Vâng, vừa rồi là mình đã chia sẻ cho các bạn cảm âm và cách chơi của bài Tứ Quý. Chúc các bạn học được bài này thành công. Có thích bài gì thì cứ comment xuống phía dưới. Mình sẽ làm cho các bạn. Xin chào các bạn.